Những cái làm chương trình anh chị em nghệ sĩ diễn viên những lễ nghệ sĩ đã nhận được những bông hoa tươi thắm từ toàn thể các quý vị khách quý, toàn thể bà con du khách ở Hương đã đi du xuân chảy hội ngày hôm nay để dành tặng cho cái nhà tuyệt vời ạ trên ngày hôm nay, và xin được kính chúc cho toàn thể lễ hội, kính chúc cho toàn thể bà con du khách ở Hương một năm mới vạn sự ý, một năm mới tiền vào cửa trước và vào cửa sau hai cái gặp nhau chui vào kết sắt. Xin được cảm ơn toàn thể lễ hội rất là nhiều. Thưa quý vị, chúng ta sẽ cùng gặp gỡ lại tiếng hát của chị Hai với một sáng tác của nhạc sĩ Đức Nguyên, ca khúc Gửi Về Quan Họ. Xin mời toàn thể quý vị cùng lắng nghe.
Vâng, quý vị có thể dành tặng cho chị Hai một tràng pháo tay thật lớn được không ạ? Xin cảm ơn toàn thể quý vị rất là nhiều. Kính thưa toàn thể quý vị, và để chia tay câu hát một sáng tác của nhạc sĩ Đức Nguyên, ca khúc Gửi Về Con Hò, thì xin được mời toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng đến với một lần đầu dân ca con hò lời cổ Ngồi Tựa Mạn Thuyền. Kính thưa toàn thể quý vị, hát con hò là hát cho duyên. Khi người nữ những liền chỉ ca lên rằng đêm qua ngồi tựa sang đào, nửa chăn nửa chiếu nửa giường để bỏ đợi ai, thì những lời anh lại ca nói rằng đêm qua ngồi tựa Mạn Thuyền, trăng nghìn mặt nước càng nhìn non nước càng xanh, xin rằng xem thị hữu tình thêm nên là lái dược bình giải chế châu khoan. Xin mời tất cả quý vị cùng đến với câu hát còn lại lời cổ Ngồi Tựa Mạn Thuyền. Ngô vui tựa ý mưa gió mây mạng thuyền, là ngôi tựa có Mạn Thuyền ấy đêm là đêm đi hôm còn sang là ngô vui tựa ý mưa gió mây mạng có Mạn Thuyền, trăng yên lại mặt đi nước mưa cũng có càng nhìn là càng nhìn nó tiếc càng xinh rằng là sơn thủy mưa có mây ơi yêu là sơn thủy có yêu tình ấy mây tôi là tôi nhắm trong xa sơn rằng là sơn thủy mưa có mây là sơn thì có như tình thơ là ngâm lại lắng yêu cũng có diệu bình là diệu bình giải trí trong khoan hỡi lão Ngồi Tựa Mạn Thuyền, trăng in mặt nước càng nhìn non nước càng xanh, xem rằng sân phủ hữu tình thân ngâm ngoài lắng dự tình giải trí trong khoang. Ngồi rằng là ngồi tựa mưa có mây mạng thuyền, là ngôi tựa có Mạn Thuyền ấy mây đêm là đêm đi hôm còn ngôi sang là ngôi tựa yêu có mây mạng thuyền, là ngôi tựa có Mạn Thuyền tay rằng là tay sao yêu có mây mù ơi là tay sao có năm cung đàn ấy mây mù là tôi đi tay tôi tay rằng là tay sao yêu có
ăn người yêu làm tay trắng trời trắng xin được cảm ơn toàn thể đông hội rất là nhiều và cũng xin được mời toàn thể số khách thập phương và đặc biệt là mời các cụ trong bản tự đã mặc áo quan họ thì chúng ta sẽ cùng giao lưu với những người làm chương trình ngày hôm nay ạ. Xin chào và kính mời tới tất cả các cụ ở khu vực bản tự ngày hôm nay, những câu lạc bộ thơ ca, những liền anh liền chị của quê nhà, chúng ta sẽ cùng được giao lưu với những liên lạc chị ở dưới thuyền ngày hôm nay để cùng đem lời ca tiếng hát để cùng dành tặng cho toàn thể đông hội, dành tặng cho toàn thể bà con du khách thập phương ngày hôm nay. Chân thành cảm ơn toàn thể quý vị. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị, và liên tục chương trình ngày hôm nay, xin chào và kính mời toàn thể quý vị, chúng ta sẽ cùng đến với tiếng hát của chị Ba với một làn điệu chèo, đúng không ạ? Lời chúc Đồng Xuân, xin mời toàn thể quý vị cùng đón nghe. Dạ vâng, quý vị sẽ đến với một làn điệu dân ca lời chúc đầu xuân dựa theo làn điệu Buôn Bắc Buôn Dầu. Hái ở trong điện thoại, Hái ơi. Okay.